kiểm soát cảm xúc và chữa lành tâm lý, cách đối mặt với tổn thương mà không làm tổn thương người khác. Có một nghịch lý rất phổ biến trong đời sống của người trưởng thành. Chúng ta bị tổn thương vì ai đó, vì một biến cố, vì một mất mát, và trong lúc cố gắng sống sót qua nỗi đau ấy, ta vô tình làm tổn thương những người không gây ra nó. Ta cáu gắt với người thân, ta lạnh lùng với người yêu, ta khép cửa với bạn bè, ta phản ứng mạnh với những chuyện nhỏ. Rồi sau đó, khi cơn đau lắng xuống, điều còn lại là cảm giác tội lỗi. Tội lỗi vì mình đã biến nỗi đau thành vũ khí và dùng nó làm đau người khác. Đối mặt với tổn thương đã khó, đối mặt mà vẫn giữ được sự tử tế với người xung quanh còn khó hơn. Nhưng đó chính là ranh giới giữa người đang chịu đựng và người đang trưởng thành. Tổn thương không phải lúc nào cũng ồn ào. Nhiều vết thương đến rất lặng. Một câu nói xem nhẹ, một lần bị bỏ rơi, một kỳ vọng không được đáp lại, một mối quan hệ kết thúc mà không có lời giải thích. Những điều ấy không để lại sẹo trên da, nhưng để lại vết xước trong lòng. Và vết xước ấy, nếu không được chăm sóc, sẽ trở thành nguồn cơn của những phản ứng mà chính bạn cũng không hiểu nổi. Khi bị tổn thương, cơ thể và tâm trí bạn chuyển sang chế độ phòng vệ. Bạn dễ căng thẳng, dễ hiểu lầm, dễ phản ứng thái quá. Đó không phải vì bạn xấu tính, đó là vì bạn đang đau. Nhưng đau không phải là giấy phép để làm đau người khác. Nhận ra điều này là bước đầu tiên của chữa lành. Rất nhiều người nhầm lẫn giữa việc thành thật với cảm xúc và việc xả cảm xúc không kiểm soát. Thành thật là nhận biết mình đang buồn, đang giận, đang thất vọng. Xả không kiểm soát là trút tất cả lên người gần mình nhất vì họ an toàn để chịu đựng. Sự khác biệt giữa hai điều này nằm ở trách nhiệm. Bạn có quyền buồn, bạn có quyền giận, bạn có quyền đau, nhưng bạn cũng có trách nhiệm với cách bạn biểu đạt những cảm xúc ấy. Trưởng thành không phải là không còn cảm xúc tiêu cực, mà là không để cảm xúc tiêu cực điều khiển hành vi. Một trong những lý do khiến ta làm tổn thương người khác khi bị tổn thương là vì ta chưa học được cách tự chứa đựng cảm xúc. Ta cần ai đó gánh bớt, ta cần ai đó phản ứng để xác nhận rằng nỗi đau của ta là thật. Nhưng khi ta đòi hỏi sự xác nhận bằng cách gây tổn thương, ta đang biến nỗi đau thành gánh nặng cho người khác. Học cách tự chứa đựng không có nghĩa là chịu đựng một mình mãi mãi. Nó có nghĩa là bạn đủ tỉnh táo để chọn đúng thời điểm, đúng cách, đúng người để chia sẻ. Bạn không nói khi đang bốc hỏa. Bạn không quyết định khi đang kiệt quệ. Bạn cho cảm xúc thời gian hạ nhiệt trước khi hành động. Có một kỹ năng quan trọng mà ít ai được dạy, đó là tạm dừng. Khi cảm xúc dâng lên, hãy dừng lại một nhịp. Hít thở, nhận diện, gọi tên cảm xúc. Tôi đang buồn. Tôi đang giận. Tôi đang sợ. Việc gọi tên cảm xúc giúp não bộ chuyển từ phản ứng sang quan sát. Từ đó, bạn có thêm khoảng cách để lựa chọn. Khoảng cách ấy rất nhỏ, nhưng đủ để bạn không nói ra câu làm tổn thương người khác. Đủ để bạn không gửi đi tin nhắn mà sau này phải hối hận. Đủ để bạn không biến một vết thương thành một chuỗi đổ vỡ. Đối mặt với tổn thương cũng đòi hỏi sự trung thực với chính mình. Bạn cần phân biệt rõ nỗi đau này đến từ đâu. Nó đến từ hiện tại hay từ quá khứ. Rất nhiều phản ứng dữ dội ở hiện tại thực chất được kích hoạt bởi những vết thương cũ chưa được chữa lành. Khi bạn không nhận ra điều đó, bạn sẽ trút cơn giận của quá khứ lên người của hiện tại. Việc tách bạch nguồn gốc nỗi đau giúp bạn phản ứng đúng đối tượng. Nó giúp bạn nói, chuyện này làm tôi buồn vì nó chạm vào vết thương cũ của tôi, chứ không phải vì bạn xấu. Cách nói này giữ được sự thật mà không làm tổn thương. Một nguyên tắc quan trọng trong chữa lành là không lấy người khác làm nơi xả rác cảm xúc. Chia sẻ khác với xả rác. Chia sẻ có cấu trúc, có mục đích, có sự tôn trọng. Xả rác là đổ hết những gì hỗn loạn lên người khác, rồi bỏ đi để họ tự dọn. Nếu bạn muốn chia sẻ, hãy hỏi trước. Hãy nói rõ bạn cần lắng nghe hay cần góp ý. Hãy chịu trách nhiệm với cảm xúc của mình, thay vì mong người khác sửa chữa nó thay bạn. Cách bạn nói quan trọng không kém điều bạn nói. Khi bị tổn thương, hãy nói từ trải nghiệm của mình, không nói bằng sự buộc tội. Nói tôi cảm thấy bị tổn thương khi chuyện này xảy ra, khác hoàn toàn với bạn luôn làm tôi đau. Câu thứ nhất, mở ra đối thoại. Câu thứ hai, mở ra phòng vệ. Ngôn ngữ của trách nhiệm cá nhân là chìa khóa để bảo vệ mối quan hệ trong lúc bạn đang chữa lành. Nó cho phép bạn trung thực mà không tàn nhẫn.
Có những lúc cách tốt nhất để không làm tổn thương người khác là tạm thời rút lui, không phải trốn chạy mà là tự chăm sóc. Khi bạn nhận ra mình đang quá tải, hãy cho mình không gian. Ngủ đủ, ăn uống tử tế, đi bộ, viết ra những gì đang diễn ra trong đầu. Những việc nhỏ này giúp hệ thần kinh dịu lại, để bạn không mang bão tố của mình vào phòng người khác. Tự chăm sóc không ích kỷ, nó là điều kiện cần để bạn tử tế. Chữa lành không tuyến tính, sẽ có ngày bạn làm rất tốt, cũng sẽ có ngày bạn trượt ngã. Điều quan trọng là bạn quay lại sửa chữa khi đã lỡ làm tổn thương ai đó. Xin lỗi không phải để xóa sạch mọi thứ, mà để khôi phục sự tôn trọng. Một lời xin lỗi đúng cách bao gồm thừa nhận, chịu trách nhiệm và cam kết điều chỉnh. Sửa chữa là một phần của trưởng thành. Không ai hoàn hảo, nhưng người trưởng thành không bỏ mặc hậu quả. Cuối cùng, hãy nhớ rằng, nỗi đau của bạn là thật, nhưng nó không định nghĩa bạn. Cách bạn đối mặt với nỗi đau mới định nghĩa con người bạn trở thành. Khi bạn học được cách chịu trách nhiệm với cảm xúc của mình, bạn không chỉ chữa lành cho bản thân, mà còn phá vỡ vòng lặp tổn thương truyền từ người này sang người khác. Đối mặt với tổn thương mà không làm tổn thương người khác là một nghệ thuật. Nó đòi hỏi tỉnh thức, kỷ luật và lòng trắc ẩn. Trắc ẩn với chính mình để không tự hành hạ. Trắc ẩn với người khác để không biến họ thành nạn nhân của nỗi đau không do họ gây ra. Đó là con đường dài, nhưng đó là con đường đáng đi, vì ở cuối con đường ấy, bạn không chỉ bớt đau, mà còn trở nên tử tế hơn, vững vàng hơn và đáng tin cậy hơn trong các mối quan hệ của mình. Như vậy, các bạn đã ở lại đây đến giây phút này. Tôi thật sự trân trọng cách các bạn lắng nghe. Nếu thấy những gì tôi chia sẻ là hữu ích, hãy nhấn thích video, đồng thời theo dõi kênh và bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những phần tiếp theo. Cũng đừng quên chia sẻ video cho người khác, vì đó chính là động lực để tôi tiếp tục công việc của mình. Xin chân thành cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.